Nice to meet you. Nice to meet you. I'm in the screen now. So Okay. let's go. Let me help you. Thank you. Well, come. Xin chào cả nhà, Vinh đã tới Nice của Pháp rồi. Và đây như mọi lần Vinh đi thì đã book xe trước để cho nó thoải mái. Vinh không cần phải lo là tìm đường đi về khách sạn của mình. Xuống tới nơi là có xe của Travel Through đón Vinh ha. Anh tài xế anh cầm bản tên rồi đón Vinh rất là lịch sự. The hotel is near, right? It's not that far. Not far. It's only 3-4 kilometers. Yeah. Không gian bên trong rộng rãi cho Vinh đi. Wow, này mình nằm còn được á, không hồi gì ngồi. Có nước sẵn luôn nè. Bữa giờ bạn bè của Vinh hỏi Vinh nhiều lắm luôn là đi châu Âu á thì mình nên có những cái chuyến là mình book xe đón luôn, đưa đón cho an toàn nha mọi người. Mọi người cũng nghe một số tin về châu Âu hơi loạn bữa giờ cho nên là mình có tài xế và xe riêng thì sẽ an toàn hơn cho gia đình. Đặc biệt là mình đi với trẻ nhỏ này nọ, hành lý nhiều á, book xe là phương án tốt nhất. Ok, let's go to the hotel. Bữa giờ Vinh đi tới mỗi thành phố là mình phải đóng thuế cho nhà nước nha. Mình là khách du lịch thì tùy chỗ sẽ thu thuế khác nhau. Riêng với Nice Vinh đến thì sẽ thu 3,48 euro một người một đêm. Khách sạn này Vinh book ngay gần sân bay. Từ sân bay mình đi vào trong trung tâm thì cũng khoảng 2 cây số thôi. Cái vùng Nice này Vinh ở để Vinh đi Saint-Tropez, đi Cannes, đi Monaco rất là gần cho nên là Vinh book ngay tại Nice ở. Từ phía sân bay mà mình đi về khu phố cổ của Nice á, các bạn sẽ đi dọc bờ biển trên đại lộ Promenade d'Anglais được xây dựng từ thế kỷ thứ 19 do người Anh tài trợ nên mới có tên là đại lộ của người Anh. Bãi biển ở đây thì không phải cát trắng nha, bãi biển ở Nice thì phủ đầy sỏi tròn. Người dân địa phương thì còn rất là tự hào vì sự khác biệt này. Mùa hè ở đây thì dân tình tràn xuống biển nha. Mình thấy là tắm nắng là tắm biển, đi dạo phố, chạy xe đạp, khung cảnh rất là mùa hè. Tại vì Vinh sinh tháng 5 á, Vinh là người mùa hè cho nên là cái gì mà dính tới hè là Vinh thích hết. Biển nè, cây dừa nè, tropical sunshine, những cái gì mà vibe summer là Vinh đều rất là mê. Nếu mà các bạn theo dõi thì cũng thấy là Vinh đi quay vlog là cứ luôn là ưu tiên resort và biển. Khung cảnh mọi người rất là thoải mái, relax ha. Con đường này dài khoảng 7 cây số anh tài xế anh nói. Đó là mọi người tràn xuống biển luôn. Lát hồi mình phải tranh thủ đi xuống chụp tấm ảnh đẹp. Vinh đang đi về phía Old Town. Anh tài xế anh nói là Vinh nên tranh thủ bắt kịp cái hoạt động của chợ ở đây, chợ trời. Các bạn ơi, lần đầu tiên đến với Nice mà Vinh mê quá rồi đó. Mình nghĩ mai mốt nếu mà được thì sẽ sắp xếp cứ mùa hè là qua đây chơi, bởi vì không khí ở đây vui lắm luôn. Mọi người là rất là thoải mái. Anh tài xế anh nói là ảnh dọn từ Paris xuống đây sống luôn, bởi vì ở đây là những người happy people. Người ta vui vẻ cho nên người ta rất thoải mái, không có câu có khó chịu gì hết. Vui đến nỗi mà Vinh không có kịp nhìn luôn á, bởi vì đây nè, nhìn những cái nhà ở đây màu sắc cũng đẹp nữa. Rồi quá trời đồ để cho mình coi luôn, tranh ảnh rồi, đồ lưu niệm. Chỗ này ghi bản không cho chụp hình nhưng mà mình đi ngang qua tham quan chắc được. Mấy cái đồ xinh xắn dễ thương. Dọc bên là có nhà hàng nữa để cho mình ngồi ăn uống nè. Bán mọi thứ trên đời luôn cả nhà ơi. Này chắc mấy quyển sách cổ hả ta? Đẹp quá. Có một dạo là Vinh phát rồ với mấy cái đồ trang trí trong nhà. Và nhất là những cái đồ vintage kiểu điệu điệu, bông hoa nghệ thuật này á, tranh ảnh là Vinh mê lắm, đèn chùm rồi gốm nè. Nhưng mà bây giờ nhà chật quá rồi, không thể mua thêm nữa, chứ hồi xưa là nhìn là Vinh cứ muốn gom hết về nhà. Đây nè, có dễ thương không? Nữ trang để trong này mấy cái đồ chút sưu tầm. Pháp nổi tiếng là đồ ren nữa. Trời ơi, mấy cái khăn ăn mà đẹp như vậy. Quá nhiều đồ đẹp, đẹp khủng khiếp. Một vài tiệm thì Vinh cảm giác là họ có cái gì trong nhà xong rồi họ đem ra họ bán đồ cũ á, với mức giá rất là tốt luôn, có mấy chục đồng hoặc là mấy đồng cũng có nữa. Mấy cái này là đồ cũ chắc luôn. Các bạn mà thích sưu tầm mấy cái đồ điệu điệu châu Âu, Pháp đồ là các bạn xỉu ở đây luôn mọi người ơi.
Đây là 80 xinh quá, nhỏ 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 xinh xinh. Thiên đường mùa hè đây cả nhà ơi. Wow, miền Nam nước Pháp đây rồi. Nước biển ở đây á, mùa hè khoảng 24 độ C. Thì Vinh nghĩ là sẽ không có ấm như kiểu như biển ở bên Việt Nam và những nước châu Á của mình. Cho nên là người ta tranh thủ mùa hè cái nước này là tắm được á, mọi người tràn xuống tắm. Khu vực này chỉ có một cái thôi là anh hướng dẫn viên anh nói với Vinh là đá nhiều, cho nên là tắm thì thực sự là cũng không thể sướng như là biển ở bên châu Á đâu mọi người. Bên châu Á mình được cái là biển nhiệt đới, tropical, biển rất là đẹp. Và ở đây Vinh thấy cái màu sắc họ chọn làm những cái quán nè và dù nè, rồi cái cách con người ta ăn mặc Vinh thấy cũng không biết sao nữa, giống như nó tạo nên những cái bức tranh, những cái màu nhã nhặn. Vinh rất là thích, rất đẹp. Phải ăn cái món yêu thích nhất của Vinh, đó là escargot. Ăn hai cái món kia rồi, giờ ăn tới main course. Đây là đùi vịt nấu chọc. Đồ ăn ở nhà hàng này ngon nha quý vị ơi. Mình nghĩ là mọi người đi châu Âu nhiều, mình tới đây mình đổi, mình không có ăn mấy cái đồ pizza rồi người Ý nữa, mình đổi qua ăn vịt với ăn ếch cho nó lạ mà ngon. Nhà hàng này ngon, giá hơi chát chút xíu. Ví dụ cái món này khoảng 40-50 euro cho một món chính nha, nhưng mà nhìn chung nãy giờ mình ăn thì mình thấy rất ngon. Ok, cái miếng này giòn rụt nè. Cái đùi ếch hồi nãy là siêu ngon luôn, có xíu mì Ý cho chọc bụng. Chiếc City Tour Bus này vui quá nè, sẽ dừng qua 11 trạm. Hai người Vinh đi là 48 euro cho 2 ngày nha. Mình lên xuống hop on hop off thoải mái. Đi này đi để cho Vinh nhìn được tất cả các địa điểm cho nó dễ. Vinh recommend mọi người mình nên mua vé để đi xe bus này nha, bởi vì đi qua những cái điểm quan trọng nhất ở tại Nice này. Mình cứ leo lên leo xuống đến những cái trạm để mình tham quan thôi, vừa tiết kiệm chi phí nè và đỡ mệt nè. Nhà thờ nè, đi qua những cái điểm quan trọng thì có đánh số. Okay. Chắc ngồi chỗ này là ok. Có phát cho mình cái tai nghe, các bạn gắn vào đây để mình nghe thông tin. Mình chọn ngôn ngữ được nè, mỗi một kênh thì sẽ có nhiều ngôn ngữ khác nhau, volume lớn nhỏ. Ở trên này thì nắng ha, nhưng mà tầng ở dưới thì mát hơn. Trên này mình lên thì mình chụp hình rồi mình nhìn cái view đẹp hơn. Nếu mà chịu nắng không nổi thì mình xuống dưới tầng dưới. Đây là Vinh đang ở trên đại lộ luôn á, thì không biết là những địa điểm tiếp theo là gì thôi thì Vinh cứ leo lên cho biết. Đại lộ này thì dài 7 cây số ha. Sắp tới Vinh sẽ đến khách sạn nổi tiếng nhất ở đây. Đại lộ thì dài 7 cây số, nhưng mà cái đoạn mà đẹp và quan trọng nhất á, là mọi người nhớ là nằm ở khách sạn phía trên này nè. Từ phía trên này là mình đi thêm một đoạn, đó là cái đoạn mà highlight nhất của cái khu phố này. Đây nha mọi người, khách sạn này nè, Le Negresco này là khách sạn rất là nổi tiếng, bởi vì bên trong là có rất là nhiều những cái bộ sưu tập tranh ảnh quý giá. Ngồi trên này thích quá mọi người ơi, mình tìm được cái chỗ mát này, có cái mái che. Xong rồi ngắm phố phường. Thay vì đi bộ mỏi chân quá thì mình leo lên đây mình đi 11 điểm, quá sướng luôn. Ngắm thành phố nhìn từ trên cao. Đây là món socca, một món ăn truyền thống ở tại vùng Nice này, và Vinh phải thử cho bằng được. Rất là nổi tiếng và rất là địa phương. Nhìn thì có vẻ giống như là pizza. Giống bánh bông lan, giống bánh mì, nhưng mà thêm một vài
hạt tiêu và muối, mặn mặn ngọt ngọt. Ăn vui vui thôi chứ Vinh thấy là nó cũng phải là cái gì đó quá đặc biệt. Thử cho biết thôi. Như vậy là Vinh đã làm được rất là nhiều điều thú vị hay ho ở tại Nice ngày đầu tiên. Thực sự là trước khi đến đây Vinh cũng biết gì hết trơn á, cứ là book khách sạn rồi book xe tới đây để bắt đầu đi khám phá. Ở đây Vinh nghĩ nha, chủ yếu là mọi người đến đây để thư giãn mùa hè, tận hưởng không khí ấm, nắng và biển, đồ ăn ngon, kiểu như là đi nghỉ dưỡng á, mấy cái vùng biển của bên mình. Vinh nghĩ là cái feeling, cái cảm giác cũng sẽ giống như vậy. Vinh đi vòng vòng thì thấy là cũng không có quá xa nhau. Các bạn có thể sử dụng City Tour Bus đó, giống như hồi nãy Vinh đi á, ăn thử món truyền thống này ăn cho biết thôi, chứ ngon thì Vinh thấy nó cũng không phải là gu của Vinh. Và thời điểm mà mình đi đến Nice tốt nhất đó là từ tháng 5 cho đến tháng 9 nha, là cái mùa đẹp nhất ở đây, nhưng giá cả sẽ rất là cao bởi vì là mùa cao điểm, học sinh, ba mẹ nghỉ hè dẫn con đi ra đây. Tháng 9 sẽ là cái tháng mà tốt nhất, anh tài xế ảnh nói Vinh là nên đi tháng 9 bởi vì tháng 9 là học sinh đi về và là cái tháng cuối hè và thời tiết nó sẽ không có quá nắng, bắt đầu mát dần rồi, giá cả sẽ xuống, cho nên là tốt nhất các bạn đi Nice là mình đi tháng 9. Giờ mình mới biết. Còn lại thì tháng 10 cho tháng 4 là ở đây sẽ bị mưa lũ nha mọi người. Lạnh thì không lạnh bởi vì ở đây là vùng có 365 ngày quanh năm đều là nắng. Chỉ có 2 tháng là mát mát cỡ 10 độ là lạnh nhất. Tới Saint-Tropez rồi mọi người ơi. Đoạn đường thì không có xa ha, khoảng 1,5 tiếng thôi, nhưng mà Vinh đi mất 3 tiếng bởi vì cái đoạn đường đổ về đây á, mọi người đi về Saint-Tropez rất là đông và đường xe chạy thì chỉ có một lane duy nhất thôi, họ không có làm đường thêm đó, mỗi bên một lane đường, cho nên là đi mất 3 tiếng đồng hồ ngồi xe thì mới tới đây. Nhưng mà tới nơi thì thấy không khí ở đây rất là vui, đẹp nữa. Cái town này rất là xinh luôn. Hồi xưa ở đây là một ngôi làng nhỏ, nhưng mà có những bộ phim nổi tiếng từ năm 1950 á, có bộ phim Cổ Đống xong rồi là Saint-Tropez nổi toàn cầu luôn, và bây giờ là trở thành một địa điểm dành cho giới thượng lưu đi du lịch ở đây. Rất là nhiều biệt thự đẹp nè, biển đẹp và du thuyền. Dân số ở đây thì chỉ có 4.000 người địa phương thôi, nhưng mà du khách đổ về đây thì mình phải tính đến cả hàng trăm ngàn người vào mùa hè. Ở đây người ta nói là du thuyền còn đông hơn là dân số ở đây nữa. Thời tiết dễ chịu lắm, không có quá nóng, tại vì mình đang đi trong mát á, cũng có gió chill. Trang phục mọi người mặc rất là thoải mái nè, mang sandal rồi đồ ngắn và đặc biệt là vải linen. Mình thấy ở bên này là người ta rất là chuộng vải linen. Vinh thì hôm nay che kín mít rồi tại Vinh sợ đen. Hôm qua đi biển xong là tối về mặt nó rát luôn á. Đây nè, nam là mặc linen không à, nữ thì có vẻ là sẽ là váy hoa màu sắc những cái màu nhã nhã, xong rồi đồ cối. Ở đây khác với Nice á, là có những cái tàu và những cái du thuyền sang trọng. Nice thì bãi tắm nhiều hơn, ở đây là cái mình gọi là cái bến cảng á. Đây rồi, băng qua con phố nhỏ shopping á, mình ra tới ngoài biển. Rồi đông ơi là đông người, và những cái chiếc du thuyền sang trọng đang neo ở đây. Ông này ông vẽ tranh hả? Đẹp quá. Miền Nam nước Pháp thiệt không hổ danh. Mấy cái quần đi biển xinh dễ sợ. Đây là những cái bộ phim rất là nổi tiếng. Hồi nãy Vinh có nhắc á, là cái phim mà làm cho Saint-Tropez nổi tiếng toàn cầu là phim này. Vinh không biết đọc tên cô diễn viên này, 1950 là lâu lắm rồi. Các bạn biết đọc thì chỉ Vinh nha. Cái phim này Vinh cũng chưa coi, để về Vinh tìm xem. Rồi có những ngôi sao nữa, họ cũng chọn nơi này làm nơi nghỉ dưỡng, cho nên Saint-Tropez là càng ngày càng nổi tiếng. Và cái nổi tiếng và cái đẹp đây Vinh thấy hay là bởi vì họ gìn giữ á, họ không có xây thêm. Ngay cả cái đường đi á, nếu mà đông người đến thì đúng là họ phải xây cao tốc hay xây cái này kia mà cũng không có xây. Có sao để vậy à.
mọi thứ rất là tự nhiên. Ôi, cái chiếc xe mới qua mình thấy giống như là trong phim cổ điển luôn á, đẹp vậy sao? Mọi người thấy sao chứ Vinh thấy mê tích luôn rồi đó, đẹp quá à. Đẹp mà có chút sang chảnh chỏng. Vùng này nếu mà so với Nice thì giá thành với mọi thứ nó sẽ đắt đỏ hơn nha, bởi vì Vinh có cảm giác ở đây nó nhỏ, nó tập trung á. Cảnh đẹp xỉu cả nhà ơi. Thuyền loại yacht to cũng có nè, rồi thuyền nhỏ cũng có nè. Mình thích mấy cái thuyền nhỏ này nè, kiểu thuyền gỗ á, nhìn hay lắm, nhìn dễ thương. Thì mình chỉ đi lang thang rồi khám phá những ngóc ngách là cũng đủ thấy vui, thấy hạnh phúc rồi đó. Trời ơi, mình mê cái cảnh ở đây quá, nên thơ lãng mạn. Bữa trưa hôm nay Vinh kêu một món ở nhà hàng là Israelie, hy vọng là đọc đúng. Nói chung là nhà hàng ngay trước biển luôn á, ngay trước cảng. Các bạn đi dọc khu phố này thì rất là nhiều nhà hàng để cho mình ăn trưa, ăn hải sản. Đi biển mà. Rồi, cái phần này ở đây khá là mắc nha, 175 euro cho 6 con hào, rồi mấy con ốc, mấy con tôm, nửa con tôm hùm, rồi đó là chung một đĩa hải sản tổng hợp free the mare. Món này thì Vinh rất là thích hải sản loại lạnh. Còn một món bouillabaisse cũng ngon lắm, chắc chiều nay mình sẽ tìm ăn. Ở Saint-Tropez thì giá cả các bạn lưu ý nha, nó sẽ đắt hơn vùng Nice, những cái chỗ khác nhiều. Vinh thấy là mình thấy mắc hẳn liền luôn, và quần áo ở đây thấy cũng mắc hơn. Chắc có lẽ là cái khu này sang chảnh hơn. Vinh quên nói là rượu rosé ở đây là đặc sản nha. Đến đây là người ta nói đây là nước lọc của Saint-Tropez. Rượu hồng ngon quá. Rượu hồng ăn chung với hải sản. Ok, ăn thôi, đói rồi. Wow, hải sản tươi ngon, thật là tuyệt vời. Mình làm bằng tay luôn nha, cho nó tiện, làm việc cho dễ. Quết miếng bơ lên. Xỉu. Họ cho mình một cây kim màu vàng như thế này để mình ăn con ốc nhỏ. Tháo ra thì nó như thế này, cầm cũng dễ ăn nha. Tất cả hải sản nãy giờ mình ăn đều là phiên bản lạnh hết. Nhưng mà mình thấy thích nhất là con tôm hùm. Tôm hùm thì ít có khi nào mà ăn ngon, nhưng mà con tôm hùm mà nãy mình ăn tươi, ngon. Con tôm nhỏ này cũng ngon, rất là ngọt. Ở đây á, mọi người đang đi giữa đường cái họ nằm xuống, họ phải nắng luôn, nằm ngay đường đi luôn. Cho nên mình thấy là mọi người ở đây thoải mái á, mình thích cái không khí đó. Mọi người ơi, cái rượu hồng ở đây nó ngon quá, mặt Vinh giờ nó hồng rồi đúng không? Giờ mình uống nữa xong mình quay review lại. Ngon quá. Mình có muốn uống hết ly này đến ly kia luôn, mà mình phải bớt lại. Mình nói với bản thân mình là phải bớt lại để lát hồi còn đi quay tiếp. Nhưng mà cái rượu hồng ở đây đúng là ngon thiệt. Xung quanh Vinh người ta uống nhiều lắm luôn á, uống như là uống nước lọc vậy đó mọi người. Còn một món bánh tráng miệng ở đây nữa. Nãy là bên sờ là nói là mình ở đây mình phải ăn cái bánh ngọt đó. Ở Saint-Tropez thì Vinh rất là thích, bởi vì nó nhỏ gọn và có nhiều ngóc ngách đẹp. Chứ giờ mấy ảnh lên là các bạn có hình đẹp á, ý Vinh là vậy đó. Nhưng mà nếu mà so với Nice thì Vinh thấy là ở đây hơi đông quá, đi là quá đụng nhiều người, thành ra là làm cho mình mất đi cái sự thoải mái. Tại vì đông người nhiều khi cũng làm cho mình cảm thấy chen lấn mệt á, rồi nắng nữa. Nhưng mà đúng là ở đây thì mọi thứ đặc biệt hơn, sang trọng hơn. Thank you. Đây là hai món chính nha, Vinh kêu thêm cá và món mực. Món mực thì càng với cơm nè. Con cá thì hồi nãy đem cho mình nguyên mâm cho mình coi luôn.
Đây là món ăn yêu thích của Vinh khi mà đi Địa Trung Hải, các nước Pháp, Ý, Hy Lạp rồi đó. Mình chỉ cần kêu con cá nướng ở trong này, con cá nào tươi nhất họ bắt lên đó, rồi họ nướng cho mình. Như vậy thôi, ăn với lại sốt bơ. Trời ơi, đó còn động trời. Ê. Nhà hàng này mặt tiền biển nha, view đẹp, đồ ăn ngon, tôm hùm, cho nên là đây Vinh trả 320 ơ, 1, 2, 3. Rồi, nghèo luôn rồi mọi người ơi. Hot shopping. Mọi người ơi, ở Saint-Tropez thì còn rất là nhiều các hoạt động ở dưới biển nữa. Mình có nhiều chi phí thì mình đi du thuyền, cũng đầy đủ các giá luôn, mấy trăm euro cũng có, mấy ngàn euro cũng có. Đi 2 tiếng, 4 tiếng, đi cả ngày để mình ngắm toàn cảnh luôn. Hôm nay thì Vinh đến đây ít giờ quá, chứ biết là Vinh cũng sẽ trải nghiệm thử. Mình đến đây mấy tiếng đồng hồ thôi. Tại vì Vinh ở Nice á, đi qua đây chơi, mọi người đi du thuyền quá trời kìa. Rồi mấy cái du thuyền mà đông người cũng có, thì giá sẽ rẻ hơn. Hello, vô đây ăn bánh mọi người ơi, bánh đặc sản ở đây, bánh tart. Cái mùi thơm ngào ngạt luôn. Sau một chặng xếp hàng thì Vinh đã mua được bánh thần thánh rồi, không biết ăn ngon không? Thì chụp hình đã. Saint-Tropez, không biết nói đúng không, nãy hỏi bà người Pháp hỏi cái bánh này đọc sao. Trời ơi, ngon ngất ngây luôn. Bánh trứng rồi bên nhắm bánh tart, nhưng mà ăn cái sandwich. Bên nghĩ cái bánh này bánh sandwich, ở trên có rắc đường nữa. Ngon quá, nhưng mà nó hơi béo nha. Với lại bánh mì ở ngoài thì nó hơi nặng nề. Các bạn ăn cái này là mình nghĩ đây là cho một bữa bằng calorie với một bữa cơm luôn á. Và đáng thử. 5 euro một slice. Một ngày may mắn của Vinh, bởi vì Vinh đi đúng vào thứ Ba thì có chợ trời mở ra, chứ ngày thường thì không có nha mọi người. Họ sẽ mở thứ Ba với thứ Bảy mỗi tuần. Ủa, cái này là thấy bắt đầu dọn rồi. Bên Pháp thì người ta nghỉ sớm ghê. Hermes ngay đây, thích quá à. Đi đây mình cứ đi bộ, rồi những cái con đường song song, từ tiệm này mình nhìn qua tiệm kia, xong rồi nhìn ra view biển luôn, siêu đẹp. Và đây là điểm mà Vinh tham quan cuối của đợt này đi Saint-Tropez. Đây là Pampelonne, không biết đọc tên đúng không nữa. Chỗ này thì Vinh thấy nghiêng về các hoạt động biển nhiều hơn, bởi vì ở trong Saint-Tropez thì đa số là du thuyền và phố cổ, shopping, ăn uống, nhà hàng. Ra đây thì thấy có cano nè, các hoạt động biển, tắm biển, phơi nắng, rất là nhiều các hoạt động ở đây. Nếu mà cho Vinh chọn là nên ở Nice hay là Saint-Tropez á, thì cũng khó nói, nhưng cũng khó chọn nha, bởi vì Vinh thấy là mỗi chỗ đều có những cái hay riêng. Nôm na là như vậy. Nếu mà các bạn thích relax, thoải mái, dễ chịu thì mình sẽ ở Nice, gần trung tâm hơn để mình đi những thành phố khác nữa. Còn nếu mà mình thích sự xa hoa, sang trọng, sang chảnh thì mình ở Saint-Tropez với chi phí nó cao hơn, đắt đỏ hơn. Nhưng mà ăn uống và shopping thì bên Saint-Tropez đúng là sang chảnh hơn, mắc hơn ha. Nếu mà mình đi lần đầu thì Vinh nghĩ là mọi người đi mỗi chỗ ở một hôm cho biết. Và đây là lần đầu tiên mà Vinh đến với lại miền Nam nước Pháp, cho nên là đó là những gì mà Vinh thấy và chia sẻ với mọi người. Chắc là các bạn mà đi nhiều hơn á, mọi người sẽ có thêm kinh nghiệm nữa, thì các bạn nhớ là comment cho Vinh biết và chia sẻ nhiều thêm nha. Bởi vì đây lần đầu Vinh đi giống như là cưỡi ngựa xem hoa đó, Vinh chỉ thấy một cái toàn trước, những cái thông tin chung trước thôi, chứ Vinh chưa có đi sâu vào, bởi vì thời gian của Vinh thì cũng có giới hạn. Đó là những gì mà Vinh chia sẻ với mọi người ha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi vlog này nha. Và tiếp tục thì ngày hôm sau Vinh sẽ đi thêm vùng Monaco, Cannes, đi phía bên đó nữa là cho cái chặng cuối trong hành trình này. Mọi người nhớ đón xem nha. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại.